Việt Nguyễn mến chào cô chú, anh chị em và các bạn. Theo mình được biết, cái hoa này nó có một cái tên gọi là hoa hồng ri. Còn mình không biết là cái nơi anh chị mình ở á, nó còn một cái tên khác nữa không nè. Cái cây bông này nó rất là dễ trồng, mình chỉ cần gieo hạt thôi là nó lên. Cái hoa nó nở ra như vậy, khoảng 1 tháng là cái hạt nó sẽ già. Việt Nguyễn sẽ giữ lại những cái hạt. Nếu anh chị mình yêu thích cái hoa hồng ri này á, cứ bình luận ở bên dưới video và để địa chỉ. Khi cái hạt nó già, Việt Nguyễn sẽ đóng gói và gửi tặng đến cô chú anh chị em mình cùng trồng nè. Nhìn đẹp quá chừng luôn. Quay lại cái chủ đề chính thôi, từ cái vỏ trứng. Đa phần là những cái vỏ trứng khi mình sử dụng xong á, anh chị em mình hay vứt đi lắm. Nếu mà mình biết được những cái công dụng và lợi ích của nó thì mình sẽ rất là tiếc. Nên khi mình sử dụng cái vỏ trứng xong, mình cứ cất lại một góc. Khi mình cần thì mình sẽ lấy ra sử dụng. Giờ mình sẽ cho cái vỏ trứng vô trong cối mình xay nhuyễn nó luôn. Anh cho mình nhớ là cái vỏ trứng này mình phải phơi khô thì mình xay nó mới dễ dàng. Mình cho vô cái cối xay tố á, mình xay chút xíu là mịn tan luôn á. Trong thành phần của vỏ trứng đến 97% là canxi carbonate và các khoáng chất khác như kali, magie, phosphor và natri. Giờ mình sẽ cho vô thêm cái phần vỏ trứng này 1 muỗng cà phê bột ngọt. Cũng tùy theo cái thời điểm mình sử dụng, anh chị mình có thể sử dụng bột ngọt nè, hoặc là mình có thể cho đường vô cũng được. Mình trộn lên để cái phần bột ngọt và vỏ trứng nó được hòa quyện hết với nhau. Để giúp cho cây cối nó phát triển mạnh mẽ và những cái bông hoa nó không có bị rụng thì mình sẽ sử dụng cái vỏ trứng và cái bột ngọt. Nếu như cây cối nó chậm phát triển, thay vì là mình sử dụng bột ngọt thì lúc này mình sẽ thế vô là đường. Ở bên dưới cái tầng 1 mình cũng có trồng, mà cái gốc nó to lắm, nó tốt hơn là mình trồng ở trên tầng 2. Còn ở trên lầu thì mình trồng mấy cái chậu nhỏ nhỏ đó, nên cái cây nó phát triển cũng yếu, lý do là cái đất ở trong chậu nó ít á. Hy vọng là đủ hạt giống, nếu anh chị em mình có cần thì Việt Nguyễn gửi tặng. Mình thường xuyên bón cho cái cây hồng ri này là cái vỏ trứng và cái bột ngọt nè, đẹp quá chừng luôn. Mấy cái chậu ngò gai rồi hành lá nữa mình bón vô nó tốt cực kỳ luôn. Mỗi một chậu như vậy nè, nếu mình múc cái muỗng ăn cơm thì mình múc 1 muỗng thôi. Còn như cái muỗng cà phê thì mình sử dụng khoảng 2 muỗng, mình cho vô mỗi một góc như vậy khoảng chừng 2 muỗng cà phê. Rồi cái mình xới cái phần đất này lên. Mấy cái vỏ trứng gà, trứng vịt anh chị em mình sử dụng xong mình cứ cất lại, mình xay ra, mình bón vô cây. Cây nó tốt cực kỳ luôn, mình không cần phải mua phân bón vô đâu. Như cái chậu ngò gai này nó nhỏ thì mình cho vô khoảng chừng 1 muỗng cà phê thôi. Cái chậu hành lá này bữa giờ không có chăm sóc nên nhìn nó èo uột rồi, phải chăm bón em nó lại thôi, để có cái mà hái nữa chứ. Hôm bữa mới đi mua cái hạt giống dưa hấu, mình ươm lên, nay nó cũng cao rồi. Lấy cái vỏ trứng bón vô luôn cho nó tốt. Nếu anh chị em mình yêu thích hoa hồng ri thì cứ bình luận bên dưới video. Khi hạt nó già, Việt Nguyễn sẽ gửi tặng nè. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ những công dụng từ vỏ trứng cho cây trồng đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Việt Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.